Hai tiêm kích thế hệ 5, hai cách tiếp cận chiến lược hoàn toàn khác nhau và một câu hỏi mà cộng đồng quân sự quốc tế chưa bao giờ có câu trả lời dứt khoát. Giữa F-22 và J-20, đâu mới là chuẩn thiết kế của ưu thế trên không hiện đại? Không có dữ liệu công khai nào đủ đầy, không có đối đầu thực tế để kiểm chứng, chỉ còn lại những đường nét hình học, triết lý tàng hình và cấu trúc cảm biến, những mảnh ghép lạnh lùng phác họa tư duy quân sự của hai cường quốc. Khi đặt chúng lên bàn phân tích, khác biệt hiện ra rõ ràng như một ranh giới chiến lược, một nền công nghệ được tối ưu hóa để kiểm soát bầu trời tuyệt đối, nên còn lại hướng đến khả năng quan sát và tấn công từ những khoảng cách không ngờ tới. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích quân sự sắc lạnh như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay lúc này. Sự ủng hộ của bạn giúp chúng mình tiếp tục giải mã những bí mật của chiến trường hiện đại. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, F-22 và J-20 có thể được xem như hai đại diện tiêu biểu của thế hệ tiêm kích thứ 5. Nhưng khi đi sâu vào logic hình thành của từng chiếc, điều hiện lên rõ nhất không phải là sự tương đồng, mà là khoảng cách về triết lý giữa hai nền tư duy quân sự. Chiếc đầu tiên được sinh ra với mục tiêu duy trì ưu thế trên không ở bất kỳ nơi nào lực lượng Mỹ xuất hiện, trong khi chiếc còn lại được tạo ra để mở rộng tầm nhìn và tầm tấn công của một hệ thống chiến tranh đặt nặng yếu tố ngăn chặn từ xa. Điều này khiến sự so sánh giữa F-22 và J-20 không đơn giản là đặt hai thiết kế cạnh nhau, mà là phân tích hai triết lý chiến đấu hoàn toàn khác nhau. F-22 được phát triển vào cuối chiến tranh lạnh, khi đối thủ của Mỹ không chỉ là các dòng tiêm kích Liên Xô mà còn là kịch bản chiến tranh quy mô lớn, đa mặt trận, nơi việc chiếm ưu thế trên không trong vài giờ đầu có thể quyết định cả chiến dịch. Do đó, Mỹ cần một máy bay có khả năng sống sót trước các hệ thống phòng không mạnh, đủ tàng hình để tiếp cận mà không bị phát hiện, và đặc biệt phải đủ linh hoạt để chiến đấu ngay cả khi đối phương ở rất gần. Thiết kế của F-22 không chỉ đề cao stealth, nó coi khả năng sinh tồn trong mọi dạng giao chiến là yêu cầu tiên quyết. Máy bay vì thế phải đảm bảo tàng hình toàn hướng, nghĩa là khó bị radar phát hiện từ bất kỳ góc độ nào trước, sau, ngang hoặc trên, dưới. Từng mặt phẳng, từng cạnh cánh đều được tối ưu theo nguyên tắc giảm tối đa năng lượng phản xạ. Ngược lại hoàn toàn, J-20 được định hình trong một bối cảnh khác. Trung Quốc không hướng tới việc triển khai sức mạnh không quân ở quy mô toàn cầu. Thay vào đó, họ cần một nền tảng giúp PLA thách thức khả năng tiếp cận của Mỹ trong những khu vực được xem là nhạy cảm chiến lược. Tức là J-20 không nhất thiết phải giỏi ở tất cả tình huống, nó chỉ cần giỏi trong đúng kịch bản mà PLA ưu tiên. Quan sát từ xa, tiếp cận từ ngoài tầm phòng thủ, duy trì tốc độ và độ ổn định trong những quãng đường dài và tung đòn đánh từ khoảng cách lớn. Điều đó lý giải vì sao J-20 là một phần của mạng lưới lớn hơn, nơi radar cảnh giới tầm xa, vệ tinh, máy bay cảnh báo sớm và các hệ thống tác chiến điện tử đóng vai trò hỗ trợ trực tiếp. J-20 không hoạt động một mình, mà hoạt động như một mắt xích. Nhìn vào hình học tàng hình, sự khác biệt bắt đầu lộ rõ. F-22 sử dụng cấu trúc liền mạch, không kê nớt, không bề mặt phía trước làm tăng độ phản xạ radar. Cửa hút khí che kín cánh quạt động cơ, một trong những vật thể phản xạ mạnh nhất mà radar có thể bắt. Mọi yếu tố này đều chứng minh rằng F-22 được tối ưu cho việc tàng hình chủ động, không phụ thuộc vào môi trường chiến đấu, không cần mạng lưới hỗ trợ để giảm thiểu rủi ro bị phát hiện. Trong khi đó, J-20 chọn cách tối ưu tàng hình cho góc trước, hướng tiếp cận quan trọng nhất trong giao chiến tầm xa. Điều này phù hợp với triết lý ai thấy trước, người đó thắng trước. Thân máy bay kéo dài, các mặt nghiêng hướng về trước, cửa hút khí DSI giúp giảm phản xạ trong trục đối đầu trực diện. Nhưng sự xuất hiện của Kenneth, dù mang lại lợi thế khí động học, cũng là dấu hiệu cho thấy J-20 chấp nhận đánh đổi một phần stealth toàn hướng để đạt các mục tiêu khác. Cụ thể là độ cơ động ổn định khi bay cao, bay xa và khả năng nâng mũi khi mang vũ khí cỡ lớn. Nếu đi sâu hơn vào khí động học, F-22 thể hiện sự ưu tiên rõ rệt cho khả năng cơ động trong không chiến chất lượng cao. Tỷ lệ diện tích cánh, trọng lượng và lực nâng được tính toán để máy bay có khả năng duy trì góc tấn công lớn khi tốc độ cao. Kết hợp với hệ thống vector lực đẩy hai chiều, F-22 có thể thực hiện nhiều động tác vượt quá ngưỡng mà các tiêm kích thông thường khó đạt tới. Điều này không chỉ để đánh bại mục tiêu trong môi trường tầm nhìn hẹp, mà còn để sống sót trong những tình huống buộc phải chuyển sang cận chiến, thứ mà Mỹ luôn chuẩn bị dù họ ưu tiên BVL. Ngược lại, J-20 có thân lớn hơn, diện tích bề mặt lớn hơn và cách phân bổ lực nâng cho phép nó duy trì ổn định khi hoạt động ở tầm cao hoặc bay đường dài. Thiết kế này phù hợp với nhiệm vụ bám bắt mục tiêu từ xa, nơi máy bay phải mang nhiều nhiên liệu và vũ khí tầm xa hơn. Kenneth đóng vai trò cải thiện khả năng giữ góc tấn công khi máy bay mang tải lớn. Nói cách khác, J-20 không phải được tạo ra để quay đầu nhanh nhất, mà để duy trì thế chủ động trong tiếp cận tầm xa. Khi đặt cả hai chiếc lên cùng một bàn phân tích, điều lộ rõ không phải chiếc nào mạnh hơn, mà là mỗi chiếc mạnh theo một cách khác nhau. F-22 coi không chiến là môi trường mà nó phải thắng dù ở tầm xa hay tầm gần. J-20 coi không chiến là bài toán tầm xa, nơi việc nhìn thấy và giữ mục tiêu lâu hơn quan trọng hơn khả năng cơ động cực hạn. Điều này dẫn đến cách hai bên phân bổ ưu tiên, F-22 tối ưu hóa cho stealth toàn hướng và siêu cơ động. J-20 tối ưu hóa cho stealth hướng trước, ổn định tầm xa và khả năng hòa nhập vào mạng lưới thông tin của PLA. Ngay cả phần bụng và khoang vũ khí cũng hé lộ triết lý thiết kế.
F-22 có bề mặt bụng phẳng hơn, tối ưu để giảm phản xạ từ radar mặt đất, một dạng radar mà Mỹ dự đoán sẽ phổ biến trong môi trường tác chiến tương lai. Ngược lại, phần bụng J-20 lớn hơn, sâu hơn, phù hợp với nhiệm vụ mang theo các loại tên lửa cỡ lớn và nhiên liệu nhiều hơn để phục vụ các nhiệm vụ tầm xa. Nhìn tổng thể, hai máy bay không cạnh tranh trực tiếp, chúng đại diện cho hai câu trả lời khác nhau trước cùng một câu hỏi: muốn làm chủ bầu trời thì phải thiết kế tiêm kích như thế nào? F-22 trả lời bằng sự tối ưu hóa tuyệt đối cho khả năng tác chiến độc lập và cơ động. J-20 trả lời bằng việc biến mình thành một phần của cấu trúc chiến tranh hợp nhất, nơi mục tiêu được thấy từ rất xa và bị áp chế trước khi kịp phản ứng. Nếu ở phần trước, sự khác biệt giữa F-22 và J-20 hiện ra qua hình dạng khung thân và triết lý khí động học, thì đến khi đi sâu vào radar, cảm biến, động cơ và khả năng siêu hành trình, khoảng cách giữa hai tư duy thiết kế càng trở nên rõ ràng hơn. Bởi chính những yếu tố này mới quyết định cách mỗi máy bay nhìn thấy kẻ địch, cách chúng tiếp cận mục tiêu và quan trọng nhất, cách chúng tạo lợi thế trước khi khai hỏa. Trong chiến tranh hiện đại, kẻ khai hỏa trước chưa chắc thắng, nhưng kẻ nhìn thấy trước gần như luôn có lợi thế quyết định. F-22 sử dụng hệ thống radar AN-APG-77, một trong những radar AESA đầu tiên được triển khai trên tiêm kích chiến đấu. Điểm đặc biệt không nằm ở công suất hay số lượng phân tử màng quét, mà ở triết lý sử dụng. Radar của F-22 được thiết kế để hoạt động trong môi trường mà chính chiếc máy bay phải giữ mức độ tàng hình cao nhất. Vì vậy, AN-APG-77 không chỉ là radar, mà còn là công cụ để nhìn thấy mà không bị nhìn thấy. Mỹ dành rất nhiều công sức để giảm tín hiệu rò rỉ khi radar hoạt động, tối ưu hóa chế độ phát xung và tạo ra các dạng sóng khó bị đối phương phát hiện bằng cảm biến thụ động. Điều này phù hợp với cách F-22 được dùng, xâm nhập, quan sát, tiếp cận, tấn công tất cả trong điều kiện đối phương khó biết nó đang hiện diện. J-20 lại đi theo con đường khác. Radar của J-20, thường được gọi là Type 1475 AESA, có thể không đạt độ tối ưu về độ bí mật tín hiệu như F-22, nhưng lại được thiết kế để trở thành một mắt xích trong mạng lưới cảm biến lớn hơn, tức là bản thân radar máy bay không nhất thiết phải gồng gánh toàn bộ nhiệm vụ dò tìm. J-20 có ưu thế khi hoạt động cùng hệ thống AEW và C của PLA. Những chiếc radar bay KJ-2000 và KJ-500 có thể quét xa hàng trăm km và truyền dữ liệu trực tiếp cho máy bay chiến đấu. Điều này cho phép J-20 tiếp cận kẻ địch mà không cần phải bật radar chủ động quá sớm. Mục tiêu có thể được đánh dấu từ xa và chuyển tiếp tới J-20, giúp nó tấn công mà không lộ vị trí. Đây là một dạng stealth thông tin, không phải giảm phản xạ radar của máy bay, mà giảm nhu cầu phát tín hiệu điện tử. Khi xét đến hệ thống cảm biến thụ động, F-22 ban đầu không có IRST, cảm biến hồng ngoại tầm xa, điều khiến nhiều nhà phân tích tranh luận. Nhưng điều này phản ánh cách Mỹ nhìn nhận vai trò của F-22, tiêm kích tàng hình sẽ tiếp cận mục tiêu từ một vị trí mà bản thân đối phương khó có khả năng phát hiện nhiệt. Đến khi cần nâng cấp, USAF mới bắt đầu tích hợp các cảm biến hồng ngoại thế hệ mới dưới dạng mô đun gắn ngoài, cho phép theo dõi mục tiêu mà không bật radar. Về phía J-20, cảm biến quang, hồng ngoại được đặt trước buồng lái như một phần thiết kế cố định. Điều này cho thấy Trung Quốc định hướng J-20 trở thành nền tảng bắt mục tiêu từ xa bằng nhiều kênh khác nhau: radar mặt đất, AEW và C, IRST thay vì chỉ dựa vào stealth. Sự khác biệt trở nên sâu sắc hơn khi nói đến động cơ. F-22 sử dụng động cơ Pratt và Whitney F119, một trong những thành tựu cao nhất trong lĩnh vực động cơ phản lực quân sự. Không chỉ mạnh, nó còn có khả năng siêu hành trình bay ở tốc độ siêu âm mà không cần đốt nhiên liệu phụ trội. Khả năng này cho phép F-22 tiếp cận mục tiêu nhanh hơn, rời khỏi khu vực giao chiến nhanh hơn, và quan trọng hơn, giữ được mức tàng hình tối ưu khi chiến đấu. Việc không cần bật đốt sau giúp giảm dấu hiệu hồng ngoại, một yếu tố then chốt trong chiến đấu hiện đại. Đồng thời, F119 có khả năng vector lực đẩy hai chiều, khiến F-22 thực hiện các động tác khó đoán hơn khi lâm vào cận chiến. J-20 ban đầu sử dụng động cơ AN-31FM2 nhập khẩu và sau đó là WS-10 cải tiến, nhưng mục tiêu cuối cùng là WS-15, một động cơ thế hệ mới có thể đưa J-20 đạt khả năng siêu hành trình thực sự. Dù WS-15 đang đạt tiến bộ, vẫn có những câu hỏi về độ tin cậy, khả năng duy trì lực đẩy và hiệu suất khi hoạt động cường độ cao. Tuy nhiên, điều quan trọng hơn là J-20 không đặt trọng tâm vào siêu cơ động như F-22, nên việc động cơ không đạt mức vector lực đẩy hai chiều không khiến nó giảm giá trị. J-20 ưu tiên tốc độ hành trình ổn định, tầm hoạt động xa và khả năng mang vũ khí lớn. Điều này phù hợp với logic tiêm kích tầm xa. Nói cách khác, J-20 không cần quay đầu nhanh nhất, nó cần tiếp cận đúng vị trí nhất. Điểm khác biệt lớn tiếp theo nằm ở cách hai máy bay sử dụng dữ liệu chiến trường. F-22 có hệ thống liên kết dữ liệu nhưng ban đầu bị giới hạn. Nó có thể nhận thông tin từ AWACS hoặc các nguồn khác, nhưng không truyền dữ liệu đầy đủ cho các máy bay đời cũ để tránh rò rỉ tín hiệu. Mục tiêu ban đầu là giữ cho F-22 gần như tàng hình về dữ liệu. Sau này, các bản nâng cấp đã mở rộng khả năng liên kết thông tin, nhưng F-22 vẫn được thiết kế với tư duy tác chiến độc lập, có thể vào trận và tự xử lý nhiệm vụ mà không cần nhiều hỗ trợ. J-20 trái lại được tối ưu để hòa vào hệ sinh thái thông tin của PLA. Với Trung Quốc,
Chiến tranh hiện đại là chiến tranh của dữ liệu, nơi tất cả cảm biến, từ radar mặt đất đến máy bay cảnh báo sớm, đều đổ dữ liệu về một hệ thống hợp nhất. J-20 được thiết kế để tận dụng điều đó, nó không phải tự mình nhìn thấy tất cả, mà phải nhìn chính xác những gì mạng lưới cung cấp. Một lần nữa, đây là logic thiết kế khác nhau, không phải mạnh, yếu. Khi đánh giá tổng thể, radar và cảm biến của F-22 mạnh ở sự tinh vi và bí mật tín hiệu. Radar và cảm biến của J-20 mạnh ở khả năng hòa nhập mạng lưới và hỗ trợ từ hệ thống xung quanh. Động cơ F119 của F-22 mạnh ở độ tin cậy và siêu hành trình. Động cơ WS-15 của J-20 mạnh ở hướng phát triển tương lai nhưng vẫn cần thời gian chứng minh. Hai máy bay vì vậy tiến hóa theo hai con đường riêng biệt, phục vụ hai cách đánh khác nhau, một bên tối ưu hóa cho sự vượt trội cá nhân, một bên tối ưu hóa cho phối hợp chiến lược. Nếu radar, cảm biến và động cơ quyết định cách một chiếc tiêm kích nhìn và tiếp cận, thì hệ thống vũ khí chính là nơi thể hiện rõ ràng nhất cách một quốc gia muốn máy bay của mình hành động. Và sự khác biệt giữa F-22 và J-20 trở nên sắc nét nhất khi đặt vũ khí và chiến lược sử dụng lên bàn phân tích. Không có hệ thống vũ khí nào tồn tại độc lập, nó được thiết kế để phù hợp với khung chiến lược rộng lớn hơn, nơi máy bay không chỉ là một nền tảng bay, mà là công cụ triển khai ý chí quốc gia. Với F-22, bộ vũ khí tiêu chuẩn bao gồm AIM-120D và AIM-9X, một tổ hợp đã được tinh chỉnh qua nhiều thập kỷ chiến đấu thực tế. AIM-120D là phiên bản hoàn thiện nhất của dòng tên lửa BVR mà Mỹ triển khai. Với tầm đánh xa, khả năng điều khiển linh hoạt và hệ thống dẫn đường kết hợp Inertial cập nhật dữ liệu radar chủ động. Tên lửa này không chỉ mạnh ở phạm vi hoạt động, mà còn ở sự ổn định, độ tin cậy và khả năng duy trì khóa mục tiêu trong môi trường có nhiễu điện tử. AIM-9X, dù là tên lửa tầm gần, lại được trang bị seeker hồng ngoại thế hệ mới, cho phép khóa mục tiêu ở góc rộng mà không cần máy bay phải xoay toàn thân. Hướng ngược lại, Trung Quốc trang bị cho J-22 loại vũ khí chính, PL-15 và PL-10. PL-15 là dòng tên lửa BVR được tối ưu cho tầm đánh lớn, sử dụng radar AESA đặt trong đầu giò ngay trên tên lửa. Điều này cho phép nó có khả năng tự tìm mục tiêu ở giai đoạn cuối với độ chính xác cao hơn. Một số phân tích cho rằng PL-15 được thiết kế nhằm đẩy lùi năng lực hỗ trợ của Mỹ, đặc biệt là các máy bay cảnh báo sớm và máy bay tiếp dầu, những thành phần cốt lõi trong chiến lược không quân Mỹ. Tức là J-20 không chỉ nhắm vào tiêm kích đối phương, nó còn có thể được dùng để áp chế toàn bộ hệ thống hỗ trợ phía sau, thứ mà USAF không hề muốn mất. Sự tương đồng giữa AIM-120D và PL-15 có thể gây hiểu nhầm rằng hai máy bay có cách đánh giống nhau, nhưng triết lý chiến đấu lại rất khác. F-22 được thiết kế để tiếp cận đối phương trong điều kiện tàng hình cao, rút ngắn khoảng cách và tung đòn trong phạm vi mà mục tiêu khó phản ứng. Mỹ ưu tiên độ chắc chắn và tính ổn định của đường bay tên lửa, vì F-22 thường chiến đấu trong môi trường áp lực thấp về nhiễu điện tử, do họ sở hữu hệ thống EW mạnh mẽ. Ngược lại, J-20 phải hoạt động trong môi trường mà Mỹ có thể triển khai chiến tranh điện tử ở cường độ cao, nên PL-15 được định hướng để chống lại nhiễu tốt hơn và duy trì liên kết dữ liệu dài hơn. Tên lửa tầm gần PL-10 và AIM-9X cũng phản ánh phần nào điều này. PL-10 được thiết kế với triết lý đối đầu tầm gần nếu buộc phải đối đầu, nhưng J-20 không ưu tiên WVR như F-22. AIM-9X, ngược lại, được xây dựng như phần mở rộng của khả năng cơ động cực hạn của F-22. Nó là vũ khí để hoàn tất trận đánh nếu Stealth và BVR không quyết định được kết quả. Đi sâu hơn vào chiến lược quốc gia, sự tách biệt càng rõ ràng. Mỹ sở hữu lực lượng không quân có khả năng triển khai toàn cầu, dựa vào mạng lưới căn cứ, máy bay tiếp dầu, AEW và C và hậu cần rộng lớn. F-22 là công cụ để đảm bảo bầu trời sạch trước khi Mỹ triển khai các lực lượng tiếp theo. Khi F-22 xuất hiện, mục tiêu của nó không chỉ là tiêu diệt máy bay đối phương mà còn là triệt phá bất kỳ khả năng tiếp cận nào ở không phận được Mỹ coi là quan trọng. Đó là lý do USAF luôn nhấn mạnh F-22 phải đủ mạnh để chiến đấu ngay cả khi chỉ có một hoặc hai chiếc xuất hiện trong khu vực. J-20 thì hoàn toàn ngược lại. Bra không cần kiểm soát bầu trời toàn cầu, họ cần kiểm soát những khu vực gần bờ, nơi radar mặt đất hỗ trợ mạnh và nơi mục tiêu ưu tiên là các nền tảng hỗ trợ của Mỹ hơn là lực lượng tiêm kích đơn thuần. J-20 là một phần của chiến lược A2S ngăn chặn Mỹ áp sát khu vực nhạy cảm. Vì vậy, nó không cần phải thắng trong mọi tình huống không chiến, nó chỉ cần phá vỡ chuỗi hỗ trợ của đối phương, khiến không quân Mỹ khó duy trì hiện diện. Một tên lửa PL-15 bắn vào máy bay cảnh báo sớm hay máy bay tiếp dầu có thể tạo tác động chiến lược lớn hơn nhiều so với bắn hạ một tiêm kích. Điều này dẫn đến cách hai máy bay được định vị trong đội hình thực chiến. F-22 là kẻ dẫn đầu, đi trước cả đội hình hỗ trợ, mở đường. J-20 là mũi nhọn tầm xa, hoạt động theo hướng được dẫn dắt bởi thông tin từ mặt đất lẫn không trung. Một chiếc tối ưu cho chiến đấu cá nhân, một chiếc tối ưu cho chiến đấu dựa vào thông tin hợp nhất. Dù cùng là tiêm kích thế hệ 5, cách hai quốc gia nhìn nhận vai trò của chúng rất khác. Mỹ sử dụng F-22 để bảo đảm ưu thế trên không bước mở đầu để triển khai lực lượng quy mô lớn. Trung Quốc dùng J-20 để kéo dài vùng cấm chống tiếp cận, làm đối phương khó tiến vào khu vực họ muốn kiểm soát. Do đó, trọng tâm của F-22 là chất lượng không chiến.
trọng tâm của J20 là tầm đánh và khả năng gây áp lực lên chuỗi hỗ trợ của đối phương. Nhìn vào khoang vũ khí cũng cho thấy điều này. Khoang của F-22 nhỏ hơn, tối ưu cho việc mang 6 AIM-120 và 2 AIM-9 cơ cấu tiêu chuẩn cho tiêm kích chuyên thống trị bầu trời. Khoang của J20 lớn hơn, phù hợp với các loại tên lửa dài và nặng hơn như PL-15 và thậm chí cả các mẫu tên lửa chống mục tiêu hỗ trợ. Tất cả điều trên dẫn đến một kết luận, F-22 là tiêm kích được tối ưu hóa để đánh và thắng trong giao chiến chất lượng cao. J20 là tiêm kích được tối ưu để tấn công từ xa và gây áp lực chiến lược. Hai triết lý không loại trừ nhau, nhưng chúng phục vụ hai mục tiêu quốc gia hoàn toàn khác biệt. Khi tổng hợp toàn bộ những phân tích từ hình học, khí động học, radar, cảm biến, động cơ cho tới hệ thống vũ khí và chiến lược quốc gia, điều hiện ra rõ nhất không phải là câu hỏi máy bay nào mạnh hơn, mà là nhận thức rằng F-22 và J-20 tồn tại như hai lời giải cho hai bài toán hoàn toàn khác nhau. Mỗi chiếc đạt đến đỉnh cao trong chính môi trường mà nó được sinh ra, không cạnh tranh trực tiếp về mục tiêu chiến lược, và vì thế cũng không thể được đánh giá bằng một thước đo duy nhất. F-22 là biểu tượng của tư duy giành ưu thế trên không áp đảo và độc lập, trong khi J-20 là minh chứng cho chiến lược dựa trên khả năng tấn công tầm xa và khai thác triệt để mạng lưới thông tin hợp nhất. F-22 được thiết kế để chiến đấu ngay cả khi đơn độc. Stealth toàn hướng, khả năng siêu hành trình ổn định, siêu cơ động cùng radar được tối ưu hóa để khó bị phát hiện, khiến nó trở thành một nền tảng mà chính bản thân nó đã là một hệ thống tác chiến hoàn chỉnh. Khi xuất hiện trong không chiến chất lượng cao, F-22 không chỉ dựa vào stealth để tiếp cận, mà còn dựa vào khả năng cơ động vượt trội để xử lý tình huống khi mọi thứ diễn ra ở cự ly gần. Nó là sản phẩm của thời kỳ Mỹ muốn đảm bảo ưu thế tuyệt đối trong mọi môi trường, và vì thế nó mang tính tự chủ rất lớn. J-20 lại mang một triết lý hoàn toàn trái ngược. Nó không được tạo ra để trở thành kẻ săn mồi duy nhất trong không gian chiến đấu. Thay vào đó, nó là một phần của một mạng lưới trải rộng gồm radar mặt đất, AEW và C, vệ tinh và hệ thống tác chiến điện tử. J-20 tận dụng sức mạnh của hệ thống này để tiếp cận từ xa, giữ khoảng cách và tung đòn tấn công vào những mục tiêu có giá trị chiến lược cao. Với khoang vũ khí lớn và tên lửa tầm xa như PL-15, nó trở thành công cụ để cắt đứt chuỗi hỗ trợ của đối phương, gây áp lực lên các nền tảng mà một lực lượng không quân hiện đại dựa vào. Thay vì giành ưu thế trong một trận không chiến đơn lẻ, J-20 giành ưu thế bằng cách làm suy yếu toàn bộ hệ thống chiến đấu của đối thủ. Từ góc độ chiến lược, cả hai chiếc đều hoàn thành nhiệm vụ mà chúng được tạo ra, dù theo những cách khác nhau. F-22 đại diện cho sức mạnh tập trung vào cá thể, một máy bay có thể làm thay đổi cục diện trận đánh bằng khả năng của chính nó. J-20 đại diện cho sức mạnh tập trung vào hệ thống, một máy bay đóng vai trò như cánh tay nối dài của mạng lưới cảm biến và chiến tranh thông tin. Vì thế, khi hỏi chiếc nào nguy hiểm hơn, câu trả lời phụ thuộc hoàn toàn vào hoàn cảnh. Trong một trận không chiến chất lượng cao, F-22 vẫn là chuẩn mực. Trong một môi trường tấn công tầm xa dựa vào tích hợp mạng lưới, J-20 là nền tảng cực kỳ đáng gờm. Hai chiếc không triệt tiêu nhau, chúng thể hiện hai con đường phát triển của chiến tranh hiện đại, một đặt trọng tâm vào cá nhân, một đặt trọng tâm vào hệ thống.